Nhà gần ga metro thì rất là tiện lợi. Mỗi sáng đi làm thì chỉ việc ra ga metro và chờ tàu và bước lên tàu để đi thôi. Đỡ mất thời gian, đỡ kẹt xe, đỡ tốn xăng. Nên là những cái căn nhà mà gần ga metro thì sẽ có rất nhiều người muốn thuê, rất nhiều người muốn đến đó ở, bởi vì nó sự tiện lợi, đi được khắp nơi, tiết kiệm được nhiên liệu ha. Bất động sản mà ngay gần nhà ga là những bất động sản sau này sẽ có giá trị tăng giá rất là tốt. Mỗi bất động sản có thể tăng giá từ 20 đến 30% khi mà ga metro được vận hành. Nếu mà muốn đầu tư bất động sản mà muốn giá trị bất động sản tăng thì hãy tìm đến đầu tư ở những cái tuyến nhà ga metro nha. Nếu mà muốn rẻ rẻ thì xuống khu vực Bình Dương sẽ có những cái dự án bất động sản ở khu vực Bình Dương, đặc biệt là dự án Lamura ở khu vực Bình Dương nha. Đang có một cái mức giá đang rất là tốt, một căn thì tầm khoảng từ 3 tỷ đến 4 tỷ một căn thôi, và đầu tư ngay nhà ga metro chắc chắn là cho thuê được, tăng giá được và tỷ suất lợi nhuận rất là tốt ha.